Hey, hello, bonsai một ngày vui, xin chào tất cả các bạn nha. Ờ, Trong buổi chiều ngày hôm nay, mình lại tiếp tục cái công việc đam mê của mình sau khi gọi là hoàn tất những công việc của gia đình, thì mình lại lên cái khu vườn nhỏ nhỏ của mình ở trên ban công phía trước cái phòng ngủ của mình, thì để cho né mưa các bạn, tại vì ở dưới đây ngày hôm nay là mưa nắng gì nó thất thường lắm, mình không biết được. Hiện nay mình gặp lại các bạn, mình giới thiệu với các bạn tiếp tục chung với công việc của mình là ngắm nhìn thỏa những cái đam mê yêu thích của mình ha. Thì trao đổi tâm sự cùng với nhau chút xíu. Trong cái mùa mưa này thì không biết là các bạn chăm cây cối ở nhà mình như thế nào, và các loại cây kiểng bonsai khác thì nó ra sao. Còn riêng đối với mình thì mình có một chút xíu nhận xét về cái bonsai dừa ở trong cái khu vườn của mình, đặc biệt là trong cái mùa mưa mà mưa nhiều kéo dài như thế này. Thì cũng nói với các bạn, mặc dù cũng có sự đề phòng chuẩn bị cho mùa mưa, nhưng mà không có ngờ là mưa là nó lại kéo dài liên tục, cứ ngày nào cũng có mưa hết. Thành ra cái công việc mà chăm sóc bonsai dừa của mình nó vẫn có bị ảnh hưởng nha các bạn. Ảnh hưởng về thời gian mình chăm sóc, ảnh hưởng mà đặc biệt nhất là cái quan trọng mình muốn nói chia sẻ đây là ảnh hưởng tới cái cây dừa của mình, cái bonsai trong vườn của mình đó. Thì mưa nó sẽ kéo theo những cái chuyện là giống như là nó độ ẩm nó cao, nó gây cho những cái chuyện là bị bệnh nè. Cái thứ hai nữa là khi mà mình chăm sóc, đặc biệt nhất quan trọng như cái bộ lá bộ rễ, lúc mà mình một là mình đôn chậu hay thay chậu, nó chỉ cần bị dập là nó sẽ ảnh hưởng có thể là gây luôn là chết cây luôn đó. Thì trong vườn mình cũng không tránh khỏi chuyện đó, cho nên sẵn cái lúc đây mình chia sẻ tâm sự với các bạn một đôi điều để mà mình chú ý, đặc biệt là cho những người mới chơi chưa có nhiều kinh nghiệm á. Còn mấy bạn đã chơi lâu rồi thì mình cũng nên trao đổi với nhau. Ví dụ như cái gì mình nói còn thiếu, các bạn cứ comment vô để giúp cho những cái người mới chơi, các bạn đó có những cái kinh nghiệm để mình giữ lại cho cái cây dừa của mình nó an toàn trong cái mùa mưa này. Với mình ha, chú ý quan trọng nhất đó, chú ý về cây dừa của mình là điểm yếu nó là nằm đây nè các bạn, là cái cổ này. Khi mình làm mình chăm sóc dừa thì chắc chắn các bạn sẽ tác động ít nhiều đến cái chỗ này, vì lý do là mình phải chăm lo cái bộ lá cho nó đó, cho nên là nó sẽ bị ít nhiều nó tổn thương nhẹ hoặc là nặng tùy theo cái khéo tay của mỗi người. Thì nếu mà bị tổn thương như vậy á, là một là các bạn trét keo, hai nữa là mỗi khi mình làm cái gì mà đụng tới cái bộ lá này thì cứ mang vào trong chỗ mát đi, mình để nó luôn, không có ánh nắng mặt trời cũng không sao hết, cho nó cách ly khoảng chừng 5 đến 7 ngày, thậm chí một tuần lễ, 10 ngày cũng được càng tốt, để cho nó liền da liền mặt hết á. Thì khi đó nó bị những cái chỗ dập này nó không có bị nước mưa, thì cái nước mưa ít nhiều nó cũng có axit trong đó, nó đụng những cái chỗ phần non á, là nó sẽ gây ảnh hưởng tới cái phần đọt non. Một là nó có thẹo, nó trầy luôn, nó ố, hai là nó thúi là chết luôn. Đối với bộ rễ nó cũng y chang vậy, bộ rễ nó được có cái là mình lấp dưới đất, cái phần đó mình giấu, có thể nó cũng sẽ bị thúi, bị chết ngay đó, nhưng mà nó không ảnh hưởng mà nghiêm trọng bằng cái việc là đối với mình đụng chạm tới bộ lá ha. Đó là những cái việc mà mình chia sẻ trong cái mùa mưa này. Bởi vì cây dừa nếu mà các bạn cho nó vào trong mát tuần lễ 10 ngày thì nó cũng sẽ không ảnh hưởng gì nhiều đâu. Khi mình cần thì mình cứ mang ra này, cái nhiệt độ bên nắng bên ngoài là được các bạn. Đó, đôi điều đó là mình chia sẻ với các bạn ha. Còn bây giờ mời các bạn xem hai cái tác phẩm bonsai dừa của mình, để mình làm gì với nó và mình sẽ dự định như thế nào, thì mời các bạn xem nha. Rồi đây nha, đây mời các bạn xem. Đây là một cái tác phẩm, cái này cũng có thể là gọi là dừa ta hay là sim đỏ gì cũng được hết. Các bạn quan sát cái bộ lá giúp cho mình ha. Mình mới vừa đọc yếm luôn. Đây, những cái điều mình nói nãy là mình khi các bạn làm cũng sẽ bị như vậy. Mình mới đọc yếm nó trống nè, thì ở đây nó đang còn rất là non, cho nên là mình không có nên để cho nó ở ngoài môi trường bên ngoài, mình phải bắt buộc phải đem trong các bạn. Còn cái cây bên đây á, thì nó đã làm được từ trước đó rồi, cũng già. Cây này thì 6 lá, một cái mầm non, rất là ok. Mình giới thiệu phần trên trước rồi mình tập trung vô mình nói cái chỗ nhược ở trong đây nè. Đó, chỗ này nè,
không riêng gì mình ha, các bạn mới chơi dừa hoặc là những người anh em chơi lâu thì trong quá trình mình làm cũng có đôi lần mình sơ suất thì mình sẽ ảnh hưởng đụng tới cái chỗ này, bên trong cái phần non của nó thì nó sẽ rất là dễ ảnh hưởng tới cái bộ lá, và thậm chí nó ảnh hưởng luôn cả cái phần gọi là cái cổ hủ của mình ở trong, là nó bị úng á, rồi có độ nước ẩm, đặc biệt cái mùa mưa này mình đâu có điều tiết được đâu, mưa là bằng mưa nguyên một ngày nó ướt luôn á, ẩm ướt luôn thì làm sao mà các bạn điều tiết được. Cho nên đây cũng là một cái bài học mà mình cần phải kỹ lưỡng hơn nữa, tại vì nhiều khi mình làm nhiều quá rồi có những lúc mình bỏ trôi á, thì bây giờ thôi là mình cứ chơi, mình đem bỏ vào trong vậy đó cho nó ok hơn các bạn ha. Rồi ha, mình khoe với các bạn chút xíu ở dưới đây là đến cái phần bộ rễ của nó. Thì đối với cái cây này á, thì bộ rễ của nó như vậy là theo như mình đã quá ok rồi. Mình chỉ chờ cái lá ở trên đây mình nó ra nó đẹp cái nữa là mình cho nó lên chậu đẹp hoặc là cái đĩa đẹp để làm thành phẩm. Đối với cây dừa này thì bạn thấy nè, nó có một cái cây, nó có cái rễ nối như thế này nè. Thì theo như phong cách mình chơi á, thì nếu mà cái rễ nó nhiều rồi á, thì mình sẽ bỏ, mình không nên giữ mấy cái này, tại rễ nối dù ít nhiều sao nó cũng không có tạo nên cho một cái sự hoàn mỹ với cái tác phẩm bonsai dừa của mình. Đây là mình nói là với điều kiện là cái cây nó rễ nhiều nha, chứ còn cây rễ ít thì bắt buộc có nhiều khi mình phải để mình chơi luôn, chứ mình cắt bỏ thì nó đâu có được, và nó cũng ảnh hưởng đến cây dừa nữa. Thì cái rễ này ở đây các bạn thấy không, nó đã yếu rồi nè, thì mình sẽ tiến hành cắt bỏ rễ này luôn rồi kéo nó ra. Có như cái rễ này để cho nó đẹp hơn hoàn toàn thôi, còn không rễ này chỉ để kiển chơi thôi. Nếu mà ví dụ mình lên thành phẩm có thể mình đôn đất cho nó lên tới bằng cái miệng chỗ mí nối này nè, rồi mình lắp luôn để cho cái tác phẩm nó hoàn thiện hơn. Đó bạn thấy không, cái này thì nó còn sung lắm, nó còn đang nứt để ra đây một cái rễ nữa nè, đang ra một cái rễ nè. Thì với cái cây này thì mình lại thấy rễ nó là đã ok rồi. Mình nếu nuôi nữa cũng được, không sao các bạn. Giờ mình nuôi nữa để nhiều rễ thì mình có nhiều lựa chọn hơn để mình tạo cái kiểu cho cái bộ rễ của nó. Đây cái thân gỗ bạn thấy không, cái dừa nó hay vậy đó, khi mà trong đây mà nó sung tự động nó tức, nó xì ra nữa, nó ra chỗ này nè. Cho nên cái việc mà những cái bạn mà yêu thích bonsai dừa đã có giao lưu những cái tác phẩm với mình, với khi mà bạn mang về bạn thấy cái cây này, nếu bộ rễ của nó mà bạn chưa có hài lòng lắm, bạn có thể thực hiện cái cách nuôi rễ. Thì trong cái cách nuôi rễ mình để thêm trong những tác phẩm mà gọi là thành phẩm rồi á, thì mình có một cái video để mình hướng dẫn các bạn rồi. Nhưng mà ở trong đây mình cũng nói luôn cái việc sử dụng nó rất là đơn giản các bạn, để mình nuôi được cái bộ rễ này. Đây là mình có cái này nè, đó, các bạn cứ thấm nước quấn cho nó vòng quanh hết cái cổ này, đó, quấn cho vòng quanh hết cổ này, bám là như này ha. Rồi với mỗi 2 ngày, còn không là bạn cứ nhúng một cái vải để mình giống như của mình đây nè, mình để cái lọ nước kế bên, xong mình cứ để treo sát mí vậy luôn, rồi vải mình quấn quanh cái cổ này luôn nè. Thì khi bạn làm cái việc đó, có cây nó khỏe mạnh thì khoảng chừng 10 ngày bắt đầu nó nứt cái thân gỗ ra, nó xì rễ, đầu rễ nó tự động nó mọc, nó phát triển. Còn ví dụ những cây yếu thì nó cũng lâu hơn, nhưng mà cũng không có quá 2 tuần lễ đâu. Theo kinh nghiệm mình thấy nó rõ ràng như vậy đó, thì nó sẽ ra một lần ra là một lần đâm, là nếu mà yếu thì đâm một rễ, còn hả nó mạnh có thể đâm một lần mấy rễ luôn, 3-4 rễ luôn. Thì khi mà nó rễ nó ra như vậy, các bạn có thể là chọn kiểu cho nó xuống, là bạn có thể mình cho cái mỗi lần nó xuống, nó khi mà gần tới chạm cái đất này là mình bắt đầu mình lấy tay mình uống nó. Mình phải ví dụ như cái rễ xuống ở đây đúng không, mình thích mình đẩy qua đây, mình tạo cái kiểu rễ cho nó theo cái ý của mình đó, thì để nó ra từ từ. Tại vì khi mình chơi mình sẽ quan sát thường xuyên hơn, khoảng 3 ngày đến 4 ngày bạn thêm một lần là bạn sẽ thấy nó nhú ra này. Nếu mà đúng đàng hoàng của nó sẽ nhú ra khúc vậy nè, thì lúc đó mình tha hồ mình thực hiện cái bộ rễ mình gọi là hoàn thiện theo cái ý kiến của mình đó. Rồi ha, đây những tác phẩm này, cái này là sắp tới những tác phẩm này đều lên thành phẩm được hết nha các bạn, rất ok luôn đó. Đây để mình chụp lại cái để có làm hình nền cho nó vui nè. Rồi ha, mình quay qua bên đây, cây này thì các bạn thấy không, cổ nó đã rất là ok rồi. Cây này nó dài hơn cái cây kia nữa nè, cổ từ trong đây nó ra nè, dài luôn. Mình cũng đang quấn rễ để mình nuôi nó, nhưng mà bạn thấy không, có cái cây này nó bị cái gì không biết nữa, nó ra rất là chậm, ra tới đây cái nó sượng lại. Nhưng mà lúc mình mở ra mình phát hiện là đây nó đang xì một cái mục nữa nè, đó, xì cái mục này thấy không. Thì cái chỗ này chắc chắn các bạn cứ xem trong nay mai nó sẽ xì rễ ra.
thì cái cây này là còn phải mất thời gian, nó cũng phải còn dài hơn nhiều, tại mình nếu mình muốn nuôi rễ cho nó hoàn thiện, tại cái đây nó rễ ít nè, cho nó rễ đâm xuống. Còn nói về mà một cặp để mà để lên chậu chơi á, thì hai cái này cái bộ lá của nó là nó cũng khá là tương đồng các bạn. Mình cố gắng giờ mình thúc cái này nhanh, có thể mình sử dụng phân bón luôn để mình quấn, mình kích cho chỗ này nó ra nhanh hơn nè, nó ra nhanh và nó ra nhiều hơn nữa. Khoảng chừng cây này nó ra chừng 2 rễ nữa, bên hông đây là đẹp, đây một rễ nè, và đây bên đây mấy bên đây một rễ nữa là sẽ rất đẹp các bạn. Lúc đó là mình tha hồ mình tạo dáng, có thể mình hạ cái bộ này xuống, còn không mình cứ để vậy luôn, cây bên cao bên thấp cũng được, chơi nó cũng ok, nhưng bộ lá của nó lại đồng dạng đó, các bạn thấy không? Chụp sát lên cho mình xem. Thì trong những cái video này thì đôi điều mình chia sẻ, cũng mong là anh em yêu thích đam mê dừa bonsai, có đi ngang qua mình có duyên, mình hữu duyên, mình quen biết được qua những cái bài đăng trên YouTube của mình, thì anh em yêu thích bonsai dừa tặng cho mình một like. Còn ai mà đam mê gì hơn nữa thì bấm cái theo dõi kênh, đăng ký, mình gọi là subscribe, để cho thứ nhất các bạn đã theo dõi liên tục được những cái video mới của Bonsai Một Ngày Vui up lên. Cái thứ hai nữa là mình có cơ hội mình giao lưu kết bạn với nhau, để mà chia sẻ về cái yêu thích đam mê trong cái công cuộc là mang những cái cây xanh vào trong khu vườn của mình, vào trong ngôi nhà của mình, vào trong văn phòng của mình, để mình vừa giải trí, vừa giảm stress sau cái thời gian mình làm công việc nó vất vả, đồng thời là có thêm những người bạn cùng sở thích, cùng đam mê với mình, để mình giao lưu, mình chia sẻ những kinh nghiệm. Thậm chí là các bạn có thể bắt tay vào, các bạn tự tay mình trồng một cái tác phẩm bonsai dừa cho chính mình. Qua những cái video này thì ít nhiều mình cũng mong muốn là chia sẻ những cái điều đam mê, những cái gì hiểu biết của mình về cái bonsai dừa. Kiến thức là nó vô tận mà các bạn, nó không phải chỉ riêng mình, mà mình phải học hỏi lại của rất là nhiều những người khác, để cho cái công việc của mình nó ngày càng hoàn thiện hơn. Video của mình đến đây là xin kết thúc, chính cũng chia sẻ với các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi ha. Nhớ bấm đăng ký kênh để mình còn gặp lại trong những cái video hấp dẫn sắp tới đây. Xin chào tất cả các bạn. Goodbye.